Đây, hôm nay sẽ hướng dẫn sử dụng máy cắt plasma. Đấy, plasma 100A, máy có chức năng 2T, 4T. 2T là cắt bình thường, 4T là cắt tự động. Máy có một nút thôi, một nút điều chỉnh dòng chính. Chúng ta cấp nguồn AC308 vào. Đầu này chúng ta nối với đầu súng plasma. Đây là rắc công tắc, là rắc pilot để phóng điện, để dành cây cắt hở. Khi chúng ta không cắt hở, chúng ta không cần rắc này cũng được, không cần cái rắc pilot này cũng được. Đây là kẹp mát, kẹp mát kẹp vào vật liệu hàn. Bên trong máy đây, đây là máy cắt plasma. Đây điện trở pilot. Đây là súng cắt plasma. Súng cắt plasma thì nó gồm ở trong nó gồm cái bét, cái bét và cái điện cực, đây, cái điện cực của nó đây. Khi mà nó đen như thế này chúng ta phải thay thế. Đây, điện cực đây. Thì thông thường người ta sẽ bán nguyên một bộ điện cực và cái đầu bét ở ngoài. Khi mà đầu bét nó bị lỗ nó to như thế này, chúng ta phải thay thế. Đấy, thay thế thì được cắt chúng ta nó bị phá bét rồi. Máy này sử dụng khí nén. Đây, khí nén là khí xạ từ bình máy nén khí của chúng ta đó. Đấy, cái này chúng ta đang chỉnh áp lực là nó là khoảng 5 kg, 5 kg trên 1 cm vuông. Đấy, 5 kg 1 cm vuông. Cấp thẳng vào phía sau máy. Đây, ở trong này nó có một cái van khí, nó dẫn thẳng tới ngõ ra. Cuộn vàng vàng này là nó chính là cuộn mồi ha. Đấy, là súng ta hở nó cắt được. Đây, thành phần bên trong máy nè ha. Đây, hôm nay sẽ hướng dẫn anh em vận hành đây. Đây, điện nó vào 380 nè, 50Hz hoặc là 60Hz. Chúng ta mở nguồn lên. Đấy, mà mở CB này lên. Đấy, khởi động từ trong nó sẽ đóng động từ pilot đó. Chúng ta đang chỉnh cái dòng là 72A. Đấy, giờ maximum có thể 100A. Đây, chúng ta chỉnh khoảng 70-80 thôi ha. Đấy, nó ra khi chúng ta bóp cò súng. Đây là súng Bloodwood sói đen của Trung Quốc. Súng này thì nó rẻ tiền hơn súng Sensai Hàn Quốc. Đây, chúng ta ha, bóp là khí ra mạnh mới cắt được nha. Chúng ta sẽ thử với một tấm ton đây. Tấm ton này là có độ dày là 5 ly, nhưng mà nó hàng độ dày là khoảng 10 ly ha. Hàng rất là nhiều. Đây, thao tác cắt. Khi cắt chúng ta cắt từ mép vào nha, để tránh nó làm hư hỏng cái đầu bét của chúng ta. Cắt từ mép này cắt vào ha. Từ mép này cắt vào. Là đầu tiên ta bóp cho khí nó ra trước. Đấy, như là nó. Rồi chúng ta cắt. Đấy, chúng ta sẽ coi lại cách chúng ta vừa cắt. Cái này thì cắt thì tất cả những kim loại. Đấy, đường cắt đây. Mình cắt tay mình. Đấy, đường cắt rất là ngọt ha. Tấm ton này, máy này có thể cắt được 20 ly. Mình sẽ xả tấm ton này ra. Đấy, cắt thì cắt từ mép vào. Còn nếu mà trường hợp chúng ta cắt mà phải bắt ngay cái giữa thì chúng ta sẽ hở nghiêng cây súng này nè. Đấy, chúng ta sẽ nghiêng cây súng này cho nó nghiêng cây súng như thế này nè, cho lửa nó không có văng ngược lại. Nếu mà ta để như thế này thì lửa sẽ văng ngược lại, sẽ làm cháy bét chúng ta. Chúng ta nghiêng đây, khi mà nó xuyên thủng ra đó, chúng ta sẽ chĩa thẳng cái đầu súng xuống giống hoàn toàn như là cắt gió đá vậy đó. Đây, sẽ cắt cho các bạn coi một đường nữa ha. Bớt cái khí ra trước nha. Bớt cái khí ra trước rồi mình cắt. Lửa nó mạnh quá, lực khí rất là mạnh. Có nghĩa cái đồng hồ này điều áp là nó hư rồi. Khi mà chỉnh đồng hồ điều áp này chúng ta phải chỉnh áp lực xuống khoảng chừng 4-6 kg. Nếu chúng ta để đồng hồ điều khí mạnh quá nó sẽ làm tắt lửa, nó không có cắt được. Đó nè, đây là lưu ý ha. Đó, đây này đang lượng khí rất là mạnh, mình phải chỉnh lại. Chỉnh đồng hồ điều áp lại, khí này đang là rất là mạnh. Để mình chỉnh này, chúng ta rút cái jack này lên, rồi chúng ta chỉnh theo từ dấu trừ. Ở trên đây nó có dấu cộng, dấu trừ nè ha. Cái chiều xoay đây, cái mà chiều xoay sang hướng bên đây đó, nó là dấu cộng, là tăng áp. Và chiều ngược lại nó là giảm áp ha.
Nếu mà người ta chỉnh cái khí này cao quá thì nó không có cắt được. Này thì bên đây dấu cộng, đây là dấu trừ. Đấy, chúng ta sẽ rút lên. Bình thường nó nằm đây, chúng ta rút lên. Đấy, chúng ta sẽ chỉnh, giảm áp xuống. Đây, mình giảm áp xuống khoảng 5 kg đi. Các bạn ha. Đấy. Rồi, khoảng 5 kg ha nè. Rồi, khi mà chỉnh xong chúng ta ấn này xuống. Đấy, chúng ta vừa chỉnh khí xong. Đấy, chúng ta mở lại. Rồi, đây cắt ra. Khí này quan rất là nặng. Cái bét này chúng ta thay bét, cái bét này thì mình lại lượm một cái bét cũ ha. Chúng ta sẽ gắn cái bét khác vào. Đây, chúng ta sẽ gắn vào. Cái súng này thì nó súng của Trung Quốc, cắt không được nó ngon lắm. Đây, chúng ta sẽ gắn một cái súng Sensai của chúng ta vào. Đây, súng Sensai mình có chuẩn bị sẵn đây. Đấy, súng Sensai mình đang thử con máy cắt 70 bên đây nha. Đây, ta tháo bên đây, truyền qua. Bét rất là quan trọng, nếu mà trong quá trình cắt mà cắt không được á, chúng ta nên thay bét. Cắt không được, nó mồi không có được ngọt á, chúng ta thay bét. Đây là máy cắt 70 A, 60. Đây là con 100 A ha. Nó nguyên lý hoàn toàn giống nhau thôi, nó chỉ có cái công suất là nó 60 thì công suất nó không mạnh bằng 100. 60 thì nó cắt được khoảng 10 ly, 12 ly. Đấy. Còn 100 thì cắt được 20 ly. Đó, đối với những máy mà anh em thấy là có cái dây pilot nè ha, thì nó có thể ráp vô những cái dàn máy cắt hở, ví dụ chúng ta cắt rùa nè. Đấy. Chúng ta cắt CNC ha. Là máy này có khả năng gắn vào những dàn CNC cắt được. Đấy. Đây, gắn cái cưa công tắc vào, nó có cái khía ha. Đấy, ta gắn súng là vừa gắn súng đây. Vừa gắn súng vào nè ha. Đấy. Rồi, chúng ta mở nguồn lên. Đấy, quạt quay. Khi gắn súng B80 của Sensai vào, khác liền ha. Đây, khi lót phóng rất là mạnh ha. Súng nãy chúng ta gắn cái cây lát vù này vô nè, nó không có phóng được. Đây, lát vù này, nó tiền nào của đó thôi. Đấy, tiền nào của đó thôi ha. Súng này vừa nãy chúng ta không có cắt được ha. Đây, áp lực cắt rất là mạnh. Ta để hở ra chúng ta cắt được nha, không còn chạm nha. Đối với đây, đó này, mình để hở nè. Quay cận cảnh anh em thấy nha, là để hở nè, không có chạm vào nha. Đây, để hở đây. Hở không? Cái bét này chúng ta thì bét nó còn ok ha. Bét ok. Đấy, cái lỗ này là còn ok, còn lỗ như hồi nãy nó phá nhiều quá đó. Và điều lưu ý anh em phải gắn sứ nha. Sứ đây là cái cục sứ này mình đang không gắn sứ á, nên các cái bét này rất là nóng, nhanh hỏng bét. Đấy, khi chúng ta cắt chúng ta phải gắn cục sứ vô. Đây, cục sứ này giá nó không có bao nhiêu hết á, nhưng mà nó bảo vệ cái bộ bét của chúng ta. Đây. Sứ này giá nó có những cái vài chục ngàn thôi, nó rẻ rất là rẻ, nhưng nó bảo vệ cái súng của chúng ta nó không có hư hỏng. Tác dụng của cục sứ này là nó bảo vệ cái bét này, nó không làm cho nó chạm cái đầu này, chạm đầu này là nó sẽ hư cái súng luôn, tốn tiền nhiều hơn nữa. Đấy, là súng Sensai ha nè. Đấy, Sensai AB80 Sensai, là súng của Hàn Quốc. Đấy. Đấy, gì đó đây. Đây, chúng ta phải coi đường cắt này. Rồi chúng ta vừa cắt xong. Đấy. Rất là khỏe. Đấy, nó xuyên thủng cái vật liệu lên ha. Đây là nó xuyên thủng luôn ha. Đấy, là quy lực của máy cắt 100 A. Bộ nguồn chỉ có 100 A thôi.
mà cái điện áp đó là nó rất là cao, 140V. Nó xuyên thủng vào cái kim loại của chúng ta này. Đây mình thử một đường nữa cho các bạn. Rất nhiều lè luôn ha. Đấy, rất là khỏe. Đây, con lợn cắt vừa cắt xong nè, rất là khỏe ha. Đấy, cắt hở được ha. Đấy, khi cắt các bạn chú ý cắt từ mép vào nha. Nếu mà chúng ta cắt bắt buộc phải cắt ngay tâm á, thì chúng ta phải để nghiêng cái đầu súng này ha, nghiêng đầu súng này. Rồi khi mà nó đã xuyên thủng được rồi, chúng ta sẽ để đầu súng đứng lên. Đấy, cái này thì có thể cắt hở được, các bạn không cần chạm vào vật liệu đâu nhé, không chạm vào vật liệu để hở chúng ta cắt được. Chúng ta có một cái cử đầy băng ha. Đấy, nó cắt plasma. Đây chúng ta chú ý đây, áp đây, quên chỉnh áp nha, điện 3 pha phải đủ. Đấy, áp vào đây ha. Lúc này nãy chúng ta để là áp là đây áp tụ còn có 4 kg thôi, chúng ta sẽ chỉnh cao lên. Áp chỉnh càng cao thì cái lực cắt nó càng khỏe, nhưng mà nó phải trong giới hạn cho phép thôi, không được cao quá. Đây chúng ta chỉnh lên, rút lên, chỉnh lên, áp là 4 kg, trong giới hạn cho phép thôi nha, chứ không được. Đây mình đang chỉnh thấp, rồi chỉnh ngược lại, chúng ta tăng lên, tăng áp lên. Đó chính là áp mà thổi càng mạnh thì cái lực mà nó thổi đứt kim loại á, nó sẽ mạnh, nhưng mà nó phải trong giới hạn cho phép. Nếu mà người ta chỉnh cao quá thì nó làm tắt luôn lửa đi. Ngoài nhà sản xuất người ta quy định từ 4 tới 6 kg. Cái máy nén khí mình này nó hết bơm rồi, áp lực 4 kg rồi. 4 tới 6 kg nhớ nha. Chỉnh cao quá là không cắt được. Khi ở đây mình sửa thôi, khi sử dụng mình mới chụp cái này lại cho an toàn điện ha. Cái 3 pha đó rất là nguy hiểm. Cái bên trong máy, kết cấu bên trong máy nó là một bộ nguồn thôi. Bộ nguồn đó là 100A, 124V ha. 100A, 124V. Đấy. Đây, đây nhìn sơ đồ nè, 3 pha nè, 3 pha nè. Pha biến thế đây, chỉnh lưu ra. Đấy. Đây, mình giới thiệu anh em sẽ sử dụng ra. Đây là kẹp mát, là pilot, đây là công tắc súng, đây là đầu súng. Súng này cũng rất là quan trọng nha anh em. Đấy, không phải súng nào cũng giống như ấy. Súng làm chúng ta lắp vào ta, cây súng lách gù này nè, thì nó cắt cũng tạm thôi. Cái giá tiền nó thấp hơn cây B80 này, B80 này cắt rất là khỏe, rất là ngọt ha. Lúc nãy chúng ta để vào chúng ta mồi đó, rất là khó mồi, rất là khó cắt. Còn cây B80 chúng ta là bóp phát nào dính phát đó. Đây, B80 hình dạng bên ngoài nó cũng gần giống như nhau ha. Đấy, rồi chia sẻ cho anh em cái cách mà sử dụng súng này. Rồi anh em thấy hay anh em chia sẻ cho người cùng xem ha. Em đăng ký kênh mình để mình có động lực cho video tiếp theo hướng dẫn anh em sử dụng các loại máy ha. Rồi xin chào anh em.